Có một sự thật rất ít người dám nói ra trên con đường tu tập. Đó là không phải cứ học nhiều Phật Pháp là đã tỉnh thức. Thậm chí có những người càng học nhiều, càng tụng kinh đều, càng nói đạo lý hay, thì tâm lại càng nặng hơn, cứng hơn và xa Phật hơn lúc nào không hay. Bởi vì chấp vào Phật Pháp cũng chính là một dạng vô minh. Phật từng dạy, Pháp của Như Lai như chiếc bè dùng để qua sông. Qua rồi thì nên bỏ, không nên vác theo. Nhưng rất nhiều người vừa đặt chân lên bờ đã quay lại ôm chiếc bè, xem đó là tài sản quý giá nhất đời mình. Họ không còn dùng Phật Pháp để soi tâm, mà dùng Phật Pháp để khẳng định mình đúng. Không còn tu để buông, mà tu để hơn người khác. Họ nói bằng ngôn ngữ của kinh, nhưng tâm lại đầy phân biệt. Họ trích lời Phật, nhưng dùng để phán xét người khác. Và trong khi miệng nói vô ngã, thì cái ngã lại lớn lên từng ngày. Dưới lớp áo đạo hạnh, Phật chưa từng dạy chúng ta bám vào chữ nghĩa. Ngài chỉ dùng lời nói như ngón tay chỉ mặt trăng. Nhưng nếu ta cứ mãi nhìn vào ngón tay, tranh luận xem ngón tay nào đúng, ngón tay nào cao hơn, thì suốt đời cũng không thấy được mặt trăng. Có người chấp vào giới, thấy mình giữ giới nghiêm, liền sinh tâm khinh người khác, quên mất rằng giới sinh ra để làm mềm tâm, chứ không phải làm tâm trở nên cứng nhắc. Có người chấp vào thiền, thấy mình ngồi yên được lâu, liền cho rằng mình đã cao hơn người khác, quên rằng nếu còn so sánh thì thiền ấy vẫn còn ở ngoài cửa. Có người chấp vào kinh điển, đọc nhiều, nhớ nhiều, giảng hay, nhưng khi va chạm đời sống vẫn nổi sân, vẫn cố chấp, vẫn tổn thương người khác bằng chính chánh pháp. Phật gọi đó là chấp pháp. Trong Kinh Kim Cang, Phật nói, Pháp còn phải xả, huống chi là phi Pháp. Ngay cả Phật Pháp còn phải buông, thì huống chi là quan điểm, trải nghiệm hay hiểu biết của riêng ta. Nếu Phật Pháp làm cho ta khiêm nhường hơn, dịu lại hơn, biết lắng nghe hơn, ít phán xét hơn, thì đó là chánh Pháp. Còn nếu Phật Pháp làm cho ta dễ chỉ trích người khác, dễ bực bội khi ai không hiểu như mình, luôn cho rằng mình đúng Pháp, thì lúc ấy Phật Pháp đã bị cái ngã chiếm dụng. Vô minh không phải chỉ là không biết. Vô minh nguy hiểm nhất là tưởng mình đã biết rồi. Phật dạy rằng người trí là người biết mình còn vô minh, còn người chấp pháp là người tin rằng mình đã nắm được chân lý. Nhưng chân lý không nằm trong lời nói, chân lý nằm trong sự chuyển hóa của tâm. Nếu học Phật mà tâm vẫn khổ, vẫn nặng, vẫn dễ tổn thương, thì đừng vội học thêm. Hãy quay về nhìn lại, xem mình đang bám vào điều gì. Bám vào hiểu biết, bám vào hình ảnh người tu, bám vào vai trò người giác ngộ. Tất cả những cái bám ấy đều khiến con đường tu trở thành một gánh nặng. Phật chưa từng muốn chúng ta trở thành học giả hay người đạo mạo. Ngài chỉ muốn chúng ta bớt khổ hơn hôm qua. Chỉ vậy thôi. Khi bạn thật sự hiểu điều này, bạn sẽ tu rất nhẹ, không tranh luận, không chứng minh, không cần ai công nhận. Bạn vẫn học Pháp, nhưng không bị Pháp trói. Bạn vẫn nói đạo, nhưng không lấy đạo làm bản ngã. Lúc ấy, Phật Pháp trở về đúng chỗ của nó. Con đường dẫn ra tự do,
chứ không phải chiếc lồng mạ vàng. Và nếu một ngày nào đó bạn thấy mình không còn nói nhiều về Phật Pháp, nhưng lại sống hiền hơn, thở nhẹ hơn và thương người hơn, thì có thể bạn đã bắt đầu thật sự hiểu lời Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.